Kuala Lumpur là một thành phố hình thành khá muộn trong hành trình lịch sử của đất nước Malaysia. Thực tế, sự phát triển của Kuala Lumpur là nhanh chóng nhưng bằng một cách rất lặng lẽ. Cứ sau một thời gian không chú ý đến họ thì họ đã bước lên một vị trí mới rồi. Hôm nay, chúng ta sẽ tìm hiểu về Kuala Lumpur, một trung tâm kinh tế tài chính lớn và là một trong những thành phố đa văn hóa nhất nhì ở khu vực. Chào mừng quý khán giả! Trước tiên, chúng ta cùng xem qua một vòng thành phố này nha. Nhưng mà chúng ta cũng xem ít thôi. Kuala Lumpur nằm lệch về phía tây của bán đảo Mã Lai và đây là thành phố đông dân nhất của đất nước Malaysia. Kuala Lumpur cách các thành phố Jakarta, Indonesia, thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam và Bangkok, tức là Phnom Penh Manakhon của Thái Lan, trên dưới 1.000 km. Đây là một thành phố không giáp biển, từ trung tâm Kuala Lumpur tới bờ biển thuộc Ấn Độ Dương khoảng 37 km. Kuala Lumpur nằm giữa Penang và Malacca. Cùng với hai thành phố này thì nó cũng tạo nên một tuyến hành lang du lịch phổ biến nhất của đất nước Malaysia. Kuala Lumpur là cái tên chỉ được dùng bởi đa số người nước ngoài và trong các văn bản viết. Còn trong thực tế, những người địa phương trên bán đảo Malai gọi nó là KL. Địa hình và hành chính. Có độ cao trung bình 56 m so với mực nước biển. Thành phố này thì nằm trong một thung lũng lớn gọi là thung lũng sông Klang hay là thung lũng Klang. Phía đông được che chắn bởi dãy núi Titiwangsa, cao khoảng 1.000 đến 2.000 m. Phía tây thung lũng là eo biển Malacca thuộc Ấn Độ Dương. Sông Klang lấy nước từ dãy núi Titiwangsa đổ vào eo biển này, là con sông chính của thung lũng và nó chia tách Kuala Lumpur thành hai nửa. Tuy nhiên không có sự khác biệt nào đáng kể giữa hai phần của thành phố. Con sông khác là Gombak, nó ngắn hơn nhưng rộng hơn, nó chảy theo hướng bắc nam, hợp lưu với sông Klang tại Kolam Biru, nằm giữa trung tâm thành phố. Kuala Lumpur thì hoàn toàn không có một tính chất của đô thị ven sông. Nó giống như là một thành phố ở trong nội địa trải dài không có ngắt quãng. Trong thành phố thì khá bằng phẳng, thỉnh thoảng mới có những ngọn đồi khiêm tốn và đa số chúng thì còn thấp hơn những công trình ở đây. Nhìn từ trên cao thì Kuala Lumpur giống như một rừng gươm giáo chỉ thẳng lên bầu trời. Về mặt hành chính thì Kuala Lumpur là một lãnh thổ liên bang của Malaysia và ngang hàng tương đối với một tiểu bang của nước này. Lãnh thổ liên bang Kuala Lumpur thì có diện tích rất nhỏ, được bao bọc hoàn toàn bởi bang Selangor. Toàn bộ đất đai trong địa giới hành chính của Kuala Lumpur chỉ rộng 243 km2, gần tương đương với huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, và có dân số là 1,9 triệu người. Tuy nhiên thì sự phát triển của đô thị xung quanh lãnh thổ này là liên tục và tạo thành một vùng đại đô thị 8,4 triệu dân. Chính phủ nước này quy hoạch và tổ chức vùng đô thị này khá chặt chẽ và có sự khác biệt về vai trò của các đô thị thành viên. Theo dự báo, vùng đô thị Kuala Lumpur sẽ trở thành một siêu đô thị Mega City vào năm 2030. Chúng ta sẽ nói về vùng đô thị này ở cuối video. Ở Malaysia thì mỗi bang sẽ có người đứng đầu gọi là Sultan, giống như là một tiểu vương của tiểu bang. Lãnh thổ liên bang Kuala Lumpur thì không như vậy. Nó được quản lý bởi một hội đồng địa phương và đứng đầu là thị trưởng. Và tất nhiên là quyền tự trị của Kuala Lumpur thì không đầy đủ như các tiểu bang. Kuala Lumpur được chia thành 11 quận và cũng là 11 cái khu vực bầu cử. Chúng ta chỉ cần nhìn sơ qua thôi chứ cũng không cần nhớ đâu. Tại vì thường người ta sẽ dùng tên chợ hoặc là các trung tâm mua sắm để chỉ cho một khu vực. Chứ người ta cũng không dùng tên quận thường như là thói quen của chúng ta. So với các đô thị khác trong khu vực như là Hà Nội, Jakarta, Bangkok hay là Yangon thì Kuala Lumpur còn rất trẻ. Tính trong đất nước Malaysia thì cũng vậy. Từ các thế kỷ 15 đến thế kỷ 17, khi mà Malacca, Penang đã phát triển hưng thịnh thì Kuala Lumpur khi đó còn chưa có tên. Vào thế kỷ 19, thiết trở thành một nguồn nguyên liệu được các đế quốc phương Tây săn lùng để phục vụ cho việc phát triển công nghiệp và giao thông. Năm 1857, trong lúc Malaysia còn bị chiếm đóng bởi đế quốc Anh, khi đó một nhóm thợ mỏ gốc Trung Hoa đã ngược dòng sông Klang để tìm kiếm mỏ thiết như là một cơ hội đổi đời. Họ đã đến nơi hợp lưu với sông Gombak, xây dựng một ngôi làng nhỏ, định cư và khai thác mỏ. Đây là nơi khởi nguồn cho địa danh Kuala Lumpur, có nghĩa là nơi giao nhau giữa hai con sông bùng lầy. Giống như ở Việt Nam thì có địa danh là ngã Ba Sình á, thì Kuala Lumpur cũng có nghĩa tương tự. Ban đầu, khu vực heo hút này đặt dưới sự quản lý của những nhóm đàn ông gọi là có máu mặt. Và người Anh thì họ không quan tâm lắm và không có bất kỳ cơ quan trung ương nào kiểm soát trật tự. Khi mà những trận sốt rét rừng và những cuộc thanh trừng giữa các phe phái làm chết rất nhiều người, buộc nhà chức trách thuộc địa của Anh phải can thiệp và lập ra một người đứng đầu gọi là Capitan. Người này thì quản lý và đảm bảo luật pháp. Cơn sốt thiết biến Kuala Lumpur thành một điểm thu hút dân cư mới trên bán đảo, bao gồm những người Hoa chuyên khai thác và kinh doanh mỏ thiết.
Những nông dân Mã Lai cung cấp lương thực và hậu cần. Sau này có thêm những người Ấn khai thác và sản xuất gạch, xây dựng công trình cho một đô thị mới. Nơi bùn lầy Kuala Lumpur chứng kiến những thay đổi đáng kể và trở thành một trung tâm thương mại thiết yếu của cả khu vực thung lũng Klang rộng lớn. Nó đã được chọn làm thủ phủ của một vùng. Đến năm 1896, nó được chọn làm thủ đô của Liên hiệp các bang Malay mới thành lập, một khu vực giữa bán đảo Malay do người Anh bảo hộ. Khi đất nước Malaysia thành lập vào năm 1963, Kuala Lumpur vẫn là nơi đặt 3 nhánh lập pháp, tư pháp và hành pháp của quốc gia đến năm 1999. Thành phố đa văn hóa. Không phải một thành phố nào có sự đa dạng về dân cư cũng là một thành phố có sự đa dạng trong văn hóa. Nó chỉ đa dạng và đủ đặc sắc khi mà mỗi nhóm dân cư đủ lớn và đủ để hình thành một cái nền văn hóa riêng. Ở Kuala Lumpur thì có đủ điều kiện đó. Họ có 3 cộng đồng chính và một số nhỏ dân cư quốc tế. Theo số liệu năm 2020 thì các nhóm dân cư Mã Lai ở Kuala Lumpur chiếm khoảng 47,7%. Người Hoa chiếm 41,6%, người Ấn chiếm 10%, còn lại gần 1% là các nhóm dân cư khác. Nhìn chung thì người Hoa ở Kuala Lumpur chiếm tỷ lệ khá cao so với trung bình cả nước. Chúng ta xem bản đồ này để thấy là KL có một cái mức độ đa dạng dân tộc cao hơn những nơi khác. Trong thành phố thì sẽ có những khu vực riêng mà mỗi cộng đồng dân cư sẽ giống nhau về mặt chủng tộc. Những khu vực ở trung tâm của thành phố như là Bukit Bintang chủ yếu là người Hoa. Những khu ở phía ngoài giáp với bang Selangor chủ yếu là người Mã Lai. Có những khu vực nhỏ như là Lido India, Batu thì tập trung nhiều người Ấn. Những nhóm dân cư này thì có bản sắc văn hóa mạnh mẽ và tôn giáo rất khác biệt. Như người Mã Lai thì họ chủ yếu theo đạo Hồi, người Hoa thì chủ yếu theo đạo Phật và người Ấn thì theo đạo Hindu. Ngoài ra còn có các tôn giáo khác như là Cơ đốc, đạo giáo. Sự đa dạng đó thể hiện trong nhân diện, ngôn ngữ, trang phục, cách chế biến thức ăn, nguyên liệu, khẩu vị và tất nhiên là chúng ta sẽ không có bàn sau. Ngoài ra là trong lối kiến trúc. Kiến trúc Kuala Lumpur thì chỉ hình thành trên dưới 150 năm trở lại đây thôi. Nhưng đối với quốc gia này, nó là một giai đoạn nhiều chuyển biến. Từ quá trình nhập cư, thuộc địa đến thời kỳ tự chủ. Thành ra nó phản ánh lên kiến trúc của thành phố này. Đây là quảng trường Merdeka. Xung quanh là những cơ quan, bảo tàng, di tích lịch sử, dấu ấn một thời thuộc địa của Anh. Nơi đây thường diễn ra các cuộc diễu hành, kỷ niệm ngày độc lập của quốc gia. Bên cạnh đó có nhà thờ St. Mary theo lối kiến trúc Gothic, từng là nơi sinh hoạt tôn giáo của những người Anh theo Cơ đốc. Ngoài ra thì trong thành phố cũng có nhiều công trình mang phong cách châu Âu khác. Còn đây là khu tiểu Ấn Lido India tại Kuala Lumpur, một màu sắc rất khác. Những khu buôn bán trưng bày kiểu Ấn Độ và những cơ sở tôn giáo của người theo đạo Hindu. Những kiến trúc Mã Lai thì thường gắn với những ngôi nhà sàn bằng gỗ lợp ngói. Có một đặc trưng nữa là những mái nhà hiện đại hơn, có 2 mái, nhọn và có độ dốc lớn. Thậm chí là nó cũng được ứng dụng trong một số cái tòa nhà mới. Nhìn chung thì Malaysia là một quốc gia Hồi giáo và ở đâu trên đất nước này cũng bắt gặp những công trình mang hơi hướng đạo Hồi. Đại diện cho điều này là nhà thờ Hồi giáo quốc gia nằm ở trung tâm thành phố, nơi sinh hoạt tín ngưỡng của người dân toàn quốc và những người đến từ thế giới Hồi giáo. Kiến trúc thánh đường theo kiểu hiện đại, rất quy mô và rất vững chãi. Những cái khu vực của người Hoa thì gắn liền với sự phát triển của những cái con phố buôn bán và kinh doanh. Những cái căn nhà xưa thì giống như là những cái buổi giao thời mà chúng ta xem trong phim Trung Quốc như là Bến Thượng Hải hay là Mã Vĩnh Trinh. Ở phía nam thành phố Kuala Lumpur có một cái ngôi chùa phải nói là hoành tráng về quy mô và đặc sắc về kiến trúc. Chùa Bà Thiên Hậu nằm trên một ngọn đồi nhìn ra toàn cảnh thung lũng Klang. Thường thì những công trình mang đậm văn hóa thì nó nằm ở tầm thấp của thành phố. Còn ở một tầm cao hơn thì có một Kuala Lumpur rất khác. Trong những năm gần đây thì thành phố này bùng nổ những công trình chọc trời, hiện đại và mang dấu ấn riêng, rất khó để lẫn lộn. Thành phố này thì có một màu sắc rất hiện đại, có thể so sánh với các đô thị chọc trời ở châu Á và Bắc Mỹ. Gần đây thì họ cũng cơ bản hoàn thành một tòa nhà rất là cao, cao nhất ở trong khu vực và cao thứ 2 trên thế giới. Kuala Lumpur có phải là thủ đô của Malaysia không? Kuala Lumpur là nơi đặt trụ sở Quốc hội Malaysia, tức là nhánh lập pháp. Thành phố cũng từng là nơi đặt trụ sở các nhánh hành pháp, tư pháp của chính phủ liên bang. Nhưng từ năm 1999 thì các cơ quan này lần lượt chuyển đến thành phố Putrajaya. Ngoài quốc hội thì hiện nay Kuala Lumpur còn có Istana Negara, tức là cung điện quốc gia, là nơi ở chính thức của quốc vương Malaysia, ngân hàng trung ương Malaysia và hầu hết các đại sứ quán nước ngoài.
Thành ra thì Kuala Lumpur vẫn được coi là thủ đô lập pháp của quốc gia, thủ đô kinh tế và tài chính của đất nước. Trong khi Putrajaya trở thành thủ đô tư pháp và hành pháp. Giao thông. Giống như người Anh thì Malaysia lưu thông bên trái đường. Hệ thống giao thông đường bộ ở Kuala Lumpur thì vô cùng phức tạp. Nhìn trên cao sẽ thấy rằng việc phát triển giao thông ở đây là không theo bất cứ một quy luật nào. Thành ra việc di chuyển được ở đây cũng là một thách thức. Có thể thấy là những quy hoạch giao thông ở đây có vẻ là thích cầu vượt hơn là bùng binh. Hầu như ở các giao lộ lớn đều có cầu vượt nhiều tầng. Trước đây thì sân bay chính phục vụ cho Kuala Lumpur là sân bay Subang, nhưng nó đã được thay thế bằng một phi trường quy mô là sân bay quốc tế Kuala Lumpur. Đường bay Thành phố Hồ Chí Minh Kuala Lumpur cũng là đường bay bận rộn thứ 8 trong tổng số các đường bay đi và đến Kuala Lumpur. Sân bay nằm bên ngoài thành phố, cách trung tâm khoảng 45 km. Để di chuyển về trung tâm thì có tàu cao tốc, xe buýt, taxi và Grab. Hệ thống giao thông công cộng ở Malaysia là cực kỳ phát triển, nhưng có vẻ là nó vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu lưu thông. Từ năm 2010 trở lại đây thì hàng loạt dự án đường sắt kết nối thung lũng Klang đã được triển khai và nhiều tuyến đã hoàn thành và đưa vào khai thác. Hiện nay ở Malaysia có nhiều loại hình vận tải đường sắt công cộng như là đường sắt một ray, đường sắt hàng nhẹ, LRT, Metro, MRT và đường sắt tốc độ cao. Phần lớn các tuyến đường sắt ở Kuala Lumpur đều đi ngang qua nhà ga chính Kuala Lumpur Central, rất hiện đại và cũng rất là nhiều tầng luôn. Các nhà ga đa số vận hành tự động và với số lượng nhân viên rất hạn chế. Ngoài ra thì ở đây có nhiều tuyến xe buýt, trong đó thì có tuyến miễn phí luôn. Việc đi taxi ở đây thì nên cẩn thận bởi vì có thể là tài xế sẽ chở bạn đi vòng vòng để tính thêm phí. Tốt nhất là nên đi Grab car. Vì giá xăng ở đây rẻ cho nên cước đi Grab ở đây cũng rất rẻ. Nhưng nói gì thì nói thì tình trạng giao thông ở Kuala Lumpur cũng không có phải là khả quan lắm, ùn tắc thì cũng thường xuyên. Kinh tế. Với vai trò là một thành phố toàn cầu, Kuala Lumpur cũng đang dần dần khẳng định mình như là một trong những trung tâm kết nối tài chính trong thế giới Hồi giáo. Xuất phát ban đầu chỉ là một thị trấn khai thác mỏ, giờ đây thành phố không còn phụ thuộc vào nó nữa. Kuala Lumpur không phát triển mạnh về công nghiệp mà chỉ tập trung vào các ngành dịch vụ mang lại nguồn thu nhập lớn. Hiện nay dịch vụ đóng góp khoảng 90% giá trị kinh tế của địa phương. Năm 2010, chính phủ Malaysia thực hiện chương trình chuyển đổi kinh tế nhằm đưa Malaysia trở thành một nền kinh tế có thu nhập cao. Và Kuala Lumpur cùng các đô thị lân cận được xác định là một khu vực kinh tế trọng điểm quốc gia. Họ được đầu tư vốn, phát triển công nghệ và hệ thống giao thông như chúng ta đã thấy. Theo thống kê của chính phủ Malaysia, GDP bình quân đầu người ở lãnh thổ liên bang Kuala Lumpur là 11.292 ringgit, ước đạt trên 23.000 đô la Mỹ trên người. Các thế mạnh kinh tế của thành phố là ngân hàng, chứng khoán, bảo hiểm, thương mại bán lẻ và dịch vụ du lịch. Nói về ngân hàng thì Maybank là ngân hàng lớn nhất ở nước này và đặt chi nhánh ở tất cả 10 thị trường ASEAN. Nếu tính tổng tài sản đến năm nay, theo Forbes, thì đây là ngân hàng thương mại lớn thứ 4 ở Đông Nam Á. Xếp ngay sau cũng là một ngân hàng khác của nước này, CIMB. Về du lịch thì Kuala Lumpur là thành phố được ghé thăm nhiều thứ 6 trên thế giới. Có thể sẽ ngạc nhiên khi mà nó có số lượng du khách nhiều hơn New York hay là Tokyo. Thế mạnh của họ là sự pha trộn văn hóa đặc sắc và các trung tâm mua sắm hiện đại. Tuy nhiên, trong nền kinh tế Malaysia thì bất bình đẳng thu nhập giữa các nhóm dân cư là một vấn đề. Một số cơ sở kinh tế quan trọng thì phần lớn nằm trong tay những người dân gốc Hoa. Vùng đô thị Kuala Lumpur. Các kế hoạch phát triển kinh tế không chỉ xác định đại đô thị Kuala Lumpur là một khu vực kinh tế trọng điểm quốc gia, mà nó còn hướng tới việc biến thành một vùng đô thị hàng đầu toàn cầu. Dân số toàn vùng năm 2010 chỉ có 6 triệu và năm 2022 là 8,4 triệu. Nó được xác định phạm vi là các địa phương trong vùng thung lũng Klang, bao gồm lãnh thổ liên bang Kuala Lumpur là trung tâm, các quận gồm Bắc, Hulu Langat, Sebang, Petaling, quận Klang. Các địa phương này thuộc bang Selangor và một lãnh thổ liên bang khác là Putrajaya. Nó bao gồm 10 thành phố, mỗi thành phố được quản lý bởi một chính quyền địa phương. Họ cho thành lập Invest KL, cơ quan xúc tiến đầu tư thuộc Bộ Thương mại và Công nghiệp Quốc tế, để xây dựng các kế hoạch thu hút đầu tư cho vùng đô thị. Hiện nay thì vùng này có sự phát triển và hoàn thiện về giao thông tốt nhất trên bán đảo Malai và cũng là tốt nhất ở Malaysia. Bên cạnh đó thì cũng có sự chia sẻ vai trò một cách tương đối cho các đô thị thành viên. Ví dụ như là thành phố Kuala Lumpur được xác định là trung tâm thương mại, tiêu dùng và tài chính. Để giảm bớt sức ép thì họ chuyển giao các chức năng hành chính của chính phủ liên bang cho Putrajaya như là một trung tâm hành chính quốc gia. Các bạn có thể xem video trước về thành phố này, mình cũng đã xuất bản cách đây ít lâu.
Họ chuyển sân bay quốc tế về phía nam, xây dựng một cái khu phức hợp hàng không, gọi là một khu đô thị sân bay. Còn phía ngoài là cảng Klang, chỉ cách trung tâm vài chục km thôi. Từ cảng về trung tâm thì có đường bộ, đường sắt kết nối. Đây như là một trung tâm vận tải biển. Các thành phố phía Bắc thì là một nơi nghỉ dưỡng và du lịch. Ngoài ra thì có một khu đô thị khoa học chuyên biệt được xây dựng tại Cyberjaya, là một trung tâm công nghệ quốc gia. Đây là nơi đặt trụ sở của Huawei, T-Systems, Dell, BMW và các trường đại học về kỹ thuật và công nghệ. Nhìn chung thì cơ bản là như vậy, còn về hiệu quả thực tế nó có phải là một mô hình tốt hay không thì bản thân người đang nói cũng không đủ khả năng để đánh giá. Rồi, lâu lâu mới làm được một video dài như thế này. Hy vọng là các bạn luôn ủng hộ nha. YouTube Việt Nam cũng mới cho ra mắt chức năng Super Thanks, hình trái tim ở bên dưới. Mọi người thích thì có thể ủng hộ nha. Nhưng mà không quan trọng đâu, chỉ cần mọi người ấn like và rủ bạn bè xem là được rồi. Và nhớ là các bạn đừng có đăng tải video này lên TikTok nha. Chân thành cảm ơn các bạn.